Khoảng thế kỷ 7 trước công nguyên, sau hàng ngàn năm phát triển từ Hòa Bình, Bắc Sơn, Phùng Nguyên, Gò Mun, dân tộc Việt Nam bước vào thời kỳ dựng nước đầu tiên trong lịch sử, nhà nước Văn Lang, do các vua hùng sáng lập. Trên vùng đất Trung Du và đồng bằng Bắc Bộ, các bộ lạc Lạc Việt và Âu Việt đã liên kết lại, cùng nhau tạo nên một quốc gia thống nhất. Đó không chỉ là sự hợp nhất của đất đai, mà còn là sự hòa quyện của con người, văn hóa và khát vọng độc lập. Nhà nước Văn Lang, khởi đầu của quốc gia Việt cổ. Thủ lĩnh bộ lạc Văn Lang, vua Hùng, được tôn lên làm người đứng đầu toàn bộ các bộ lạc. Kinh đô đặt tại Bạch Hạc, Phú Thọ. Đất nước chia thành 15 bộ, có lạc hầu giúp vua cai quản và lạc tướng trông coi từng vùng. Đây là bộ máy nhà nước sơ khai, đánh dấu bước ngoặt từ xã hội thị tộc, bộ lạc sang xã hội có giai cấp và nhà nước đầu tiên của người Việt. Dù còn đơn giản, nhưng đó là hình mẫu đầu tiên của một dân tộc biết đoàn kết, có tổ chức, có chủ quyền. Kinh tế và đời sống người Văn Lang. Người dân Văn Lang sống chủ yếu bằng nông nghiệp lúa nước, biết trồng lúa, trồng khoai, nuôi gia súc, đánh cá. Họ đúc đồng, chế tạo rìu, lũi hái, trống đồng, dệt vải, làm gốm và trao đổi hàng hóa với nhau. Những cánh đồng phì nhiêu, những ngôi nhà sàn ven sông, những con thuyền độc mộc lướt sống là hình ảnh quen thuộc của đời sống Văn Lang. Trống đồng Đông Sơn, di sản tiêu biểu nhất, không chỉ là nhạc cụ, mà còn là biểu tượng quyền lực và niềm tin tâm linh. Tiếng trống ngân vang trong lễ hội, trên chiến trường, trong ngày mùa, chính là tiếng nói của dân tộc Việt cổ. Tín ngưỡng và văn hóa. Người Văn Lang thờ cúng tổ tiên, thần núi, thần sông, thần lúa, thể hiện lòng biết ơn đất trời và sự hòa hợp với thiên nhiên. Lễ hội, ca hát, nhảy múa và những huyền thoại như Thánh Gióng, Sơn Tinh, Thủy Tinh ra đời trong giai đoạn này, phản ánh niềm tin và trí tưởng tượng phong phú của người Việt cổ. Trong mỗi câu chuyện, luôn ẩn chứa tinh thần yêu nước, nhân nghĩa và đoàn kết, nền tảng đạo đức bền vững của dân tộc. Ý nghĩa lịch sử. Nhà nước Văn Lang không chỉ là mốc mở đầu của lịch sử dân tộc Việt Nam, mà còn là biểu tượng của tinh thần tự chủ, khát vọng độc lập. Dưới triều đại Hùng Vương, người Việt đã có lãnh thổ, dân cư, ngôn ngữ, văn hóa, tín ngưỡng và bản sắc riêng biệt. Từ đây, lịch sử Việt Nam chính thức bước sang kỷ nguyên dựng nước và giữ nước, mở đầu cho 4.000 năm văn hiến không ngừng phát triển. Từ những ngôi làng nhỏ bên sông Hồng, một dân tộc ra đời. Từ ngọn trống đồng ngân vang, một niềm tự hào mãi mãi khắc sâu. Việt Nam, đất nước của vua Hùng, khởi nguồn từ Văn Lang. Đăng ký kênh để theo dõi chiều dài lịch sử dân tộc Việt Nam từ sơ khai đến hiện đại.